Xin chào các bạn, Emmy đây. Ngày hôm nay trong video Hit or Miss, Emmy sẽ review một sản phẩm không hề mới một chút xíu nào. Thực ra thì sản phẩm này đã làm mưa làm gió trong thị trường làm đẹp cách đây bao nhiêu năm rồi và được rất nhiều blogger này, vlogger review, đặc biệt là khi mọi người mang đi du lịch. Đó chính là viên bột rửa mặt Suicide đến từ Nhật Bản. Tại sao lại review cái này? Bởi vì là hôm nay Emmy muốn đưa cho mọi người một cách nhìn khoa học và cẩn thận nhất, chi tiết nhất về sản phẩm này. Liệu em này có thực sự tốt để chúng ta sử dụng một cách thường xuyên, đặc biệt khi đi du lịch hay không? Và giống như là tất cả những video Hit or Miss trước đó, thì nếu đây là một sản phẩm mà em cảm thấy ổn và gợi ý cho mọi người thì cuối video này sẽ là một giveaway. Bột rửa mặt thì tất nhiên là sẽ ở kết cấu dạng bột rồi, nhưng ngay khi gặp nước ấy thì sẽ trở thành dạng bọt, giống như là chúng ta rửa mặt thông thường, và được đựng ở trong gói như thế này. Nếu mà gói nhỏ thì sẽ bao gồm có 15 viên, sử dụng được 15 lần, còn nếu mà gói lớn hơn thì có 32 viên mà các bạn có thể sử dụng từ nửa tháng cho đến 1 tháng. Để nói về sản phẩm rửa mặt sẽ có hai yếu tố chúng ta cần cân nhắc, đó chính là thứ nhất, có gây kích ứng dành cho da hay không, đặc biệt bởi vì đây là sản phẩm mà các bạn sẽ mang đi du lịch. Đó là khi mà chúng ta thay đổi điều kiện sống, thay đổi môi trường, chắc chắn là khả năng cao da sẽ bị kích ứng nếu sử dụng những sản phẩm mà quá mạnh hoặc là những sản phẩm mới. Cái thứ hai đó chính là khả năng làm sạch của sản phẩm. Liệu sản phẩm này có đủ giúp chúng ta loại bỏ những dầu nhờn, bụi bẩn ở trên bề mặt mà không làm cho da bị khô và căng kích hay không? Đầu tiên nói về tính an toàn của sản phẩm thì chắc chắn là phải mổ xẻ thành phần rồi. Đối với cả một sản phẩm làm sạch thì thường bao gồm 3 nhóm chính. Thứ nhất đó là những chất hoạt động bề mặt. Thứ hai là có thể có một số những thành phần để giúp tẩy tế bào chết và làm sạch sâu hơn. Thứ ba đó chính là những chất để giúp dưỡng ẩm và không làm khô da. Chất hoạt động bề mặt đứng đầu bảng của bột rửa mặt Suicide đó chính là sodium cocoine isethionate. Đây là một loại ester của muối natri có nguồn gốc từ dầu dừa và có khả năng kích ứng thấp, thường được sử dụng ở trong mỹ phẩm với nồng độ là maximum 50% đối với những sản phẩm mà trôi rửa đi, còn 17% đối với những sản phẩm lưu lại trên da. Đáng chú ý thứ hai đó là một chất hoạt động bề mặt có tên gọi là sodium alpha olefin sulfonate. Đối với cả chất này thì sẽ cần lưu ý một chút xíu, bởi vì chất này sẽ hoạt động kém trên da bình thường nhưng mà lại hoạt động khá là mạnh trên da tổn thương, nên có khả năng sẽ gây ra kích ứng. Tuy nhiên thực ra ngoài chất này ra thì những chất hoạt động bề mặt còn lại, ví dụ như là sodium lauryl glutamate hay là sodium myriston glutamate thì lại khá là nhẹ nhàng và ít khả năng gây kích ứng trên da. Nên em nghĩ rằng là chỉ trừ phi da quá nhạy cảm và bạn đi du lịch đến một nơi mà có khí hậu hoàn toàn khác biệt, rất khác biệt so với cả môi trường hiện tại đang sinh sống, thì các bạn mới cần phải lo lắng mà thôi. Ngoài ra trong thành phần thì còn có hai loại enzyme, đó chính là protease và lipase, sẽ giúp là nới lỏng liên kết của các tế bào chết để giúp chúng bong ra một cách dễ dàng hơn. Đặc biệt là protease có tác dụng chống lão hóa khá là giống với cả AHA. Tuy nhiên em nghĩ là sẽ thường chỉ có tác dụng như vậy đối với cả những sản phẩm mà có nồng độ cao và không rửa trôi đi thôi. Còn đối với cả sữa rửa mặt thì các bạn không nên kỳ vọng quá nhiều tác dụng của enzyme này, ngoài việc là sẽ giúp cho da của chúng ta sáng hơn, sạch hơn sau mỗi lần rửa mặt. Ngoài ra thì còn có một loại axit trái cây nữa, đó chính là lactic acid, cũng có tác dụng là tẩy tế bào chết nhẹ. Nhóm thành phần thứ ba đó là những chất có khả năng dưỡng ẩm, thì ở đây có đậu nành lên men và chiết xuất cải xoong. Nói chung nếu mà soi bảng thành phần thì em thấy là khá là lành tính và không có quá nhiều lo ngại. Tuy có cồn nhưng là cồn béo nên cũng không gây khô da, có paraben nhưng không phải là 5 cốc bị cấm ở Việt Nam. Nên đối với cả tiêu chí thứ nhất, ok. Tiêu chí thứ hai nói về khả năng làm sạch sâu và cảm nhận thực tế ở trên da, thì giống như là một loạt những chất mà lúc nãy Emmy đã có nói, với sự xuất hiện của cả enzyme này, rồi lactic acid này, độ pH cân bằng khoảng 6. Nên là ngay khi sử dụng thì các bạn có cảm giác là da rất là sạch. Thực sự là Emmy cảm thấy là da rất là sạch. Và không bị quá khô sau khi sử dụng. Tuy nhiên Emmy vẫn nghĩ là sản phẩm này thì phù hợp với cả da thường, da hỗn hợp và da dầu nhiều hơn là da khô. Đối với cả da khô khi đi du lịch, các bạn tốt nhất là nên lựa chọn những sản phẩm như là cleansing milk, bởi vì chắc chắn là sẽ cấp ẩm đủ và không làm kích ứng da của chúng ta.
Thực sự đây là một sản phẩm nếu dùng hàng ngày thì vô cùng tốn. Các bạn tưởng tượng đi, 32 viên tức là dùng chưa được đến 1 tháng mà các bạn sẽ mất 400.000, cũng khá là nhiều đấy chứ đúng không? Nhưng mà nếu mà chúng ta mang đi du lịch thì em đánh giá đây là một sản phẩm cực kỳ lý tưởng. Trong trường hợp đấy thì em sẽ cho bạn ấy 9/10. Rồi, như vậy là hiểu được nha. Với điểm số như vậy thì chắc chắn đây sẽ là một sản phẩm mà em gợi ý cho mọi người mang đi khi đi du lịch. Và nếu mà bạn nào mà muốn nhận được một phần quà nho nhỏ của Happy Skin, đó là một bao bao gồm 32 viên như thế này trị giá 400.000, thì nhớ là hãy subscribe YouTube channel của Happy Skin và comment 4 số cuối số điện thoại của bạn. Một tuần nữa, kết quả sẽ được announce ngay trong phần description của video clip này. Ok, review nhanh gọn vậy thôi. Hy vọng đó là những thông tin hữu ích để các bạn tham khảo và tìm được những sản phẩm phù hợp. Nhớ subscribe YouTube channel của Happy Skin nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip hit or miss tiếp theo và series Skincare Class của chúng ta nữa.